Chào mừng các bạn nhỏ và ba mẹ đã quay trở lại với kênh Điểm 10 cùng bé. Ba mẹ có tin được không? Chỉ sau ít phút nữa thôi, các con sẽ không chỉ thuộc tên chữ cái mà còn có thể tự mình đọc dễ dàng được cụm từ như gì, có, đỗ, đỏ. Hôm nay cô sẽ bật mí bí quyết để chinh phục cách đánh vần siêu tốc cùng chữ giờ và chữ đờ một cách dễ dàng. Các con đã chuẩn bị sẵn sàng một đôi mắt tinh và một đôi tai thính để bắt đầu bài học ngày hôm nay chưa nào? Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Các bạn nhỏ ơi, tiếng Việt của chúng mình có 6 thanh: sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng và thanh ngang. Tuy nhiên, thanh ngang không có dấu khi viết nên khi đánh vần chúng ta giữ nguyên giọng đọc bình thường của tiếng nhé. Bây giờ các con cùng cô ôn lại 5 dấu thanh còn lại nào. Dấu sắc là nét cao lên, giống như cái thang đang leo lên bầu trời vậy. Dấu huyền thì ngược lại nè, nó giống như cái cầu trượt đang trượt xuống thật êm ái. Dấu hỏi là một vòng xoắn nhỏ xíu, giống như tai của bạn nhỏ đang tò mò nghe ngóng điều gì đó. Dấu ngã giống như một con sóng biển đang nhấp nhô uốn lượn. Dấu nặng, cuối cùng là dấu nặng, nó giống như một viên đá tròn xoe bị rơi xuống đất. Giờ thì chúng ta cùng bắt đầu vào bài học ngày hôm nay. Các bé hãy thật thoải mái và cùng đọc to theo hướng dẫn nhé. Giờ a ra, giờ a ra. Giờ a ra nặng dạ. Giờ a ra nặng dạ. Giờ e re hỏi rẻ. Giờ e re hỏi rẻ. Giờ e dê. Giờ e dê. Giờ e dê sắc dế. Giờ e dê sắc dế. Giờ y di huyền gì. Giờ y di huyền gì. Giờ ô dô. Giờ ô dô. Giờ ơ dơ. Giờ ơ dơ. Giờ u du huyền dù. Giờ u du huyền dù. Đờ a đa sắc đá. Đờ a đa sắc đá. Đờ e đe. Đờ e đe. Đờ e đê. Đờ e đê. Đờ y đi. Đờ y đi. Đờ o đo huyền đò. Đờ o đo huyền đò. Đờ ơ đơ ngã đỡ. Đờ ơ đơ ngã đỡ. Đờ u đu hỏi đủ. Đờ u đu hỏi đủ. Để cô có thêm thật nhiều năng lượng làm video mới, ba mẹ và các con hãy bấm nút like, ngón tay cái, bình luận góp ý và chia sẻ video này giúp cô nhé.
Các con nhớ bấm đăng ký vào chiếc chuông nhỏ xinh bên cạnh để là người đầu tiên vào lớp khi có bài mới nha. Nào, trước khi đến với phần ghép câu, bây giờ chúng mình cùng thi xem bạn nào có siêu trí nhớ nhé. Các con hãy nhìn lên màn hình và đọc lại theo cô thật to, thật rõ ràng một lần nữa nào. 1, 2, 3, bắt đầu! Giờ a ra. Giờ a ra nặng dạ. Giờ e dê hỏi rẻ. Giờ e dê. Giờ e dê sắc dế. Giờ y di huyền gì. Giờ ô dô. Giờ ơ dơ. Giờ u du huyền dù. Đờ a đa sắc đá. Đờ e đe. Đờ e đê. Đờ y đi. Đờ o đo huyền đò. Đờ ơ đơ ngã đỡ. Đờ u đu hỏi đủ. Các con ơi, những chữ cái nãy giờ chúng mình học giống như những mảnh ghép vậy. Bây giờ hãy cùng cô ghép chúng lại với nhau để tạo thành những từ thật hay nhé. Sẵn sàng chưa nào? Đờ a đa sắc đá. Giờ e dê sắc dế. Đá dế. Đờ u đu. Đờ u đu hỏi đủ. Đu đủ. Bờ a ba huyền bà. Đờ y đi. Đờ o đo huyền đò. Bà đi đò. Bờ ơ bơ huyền bờ. Đờ ê đê. Cờ o co sắc có. Bờ o bo huyền bò. Bờ đê có bò. Giờ y di huyền gì. Cờ o co sắc có. Đờ ô đô ngã đỗ. Đờ o đo hỏi đỏ. Gì có đỗ đỏ. Tuyệt vời! Vậy là cô trò chúng ta đã cùng nhau chinh phục tất cả các phần và từ mới của bài học ngày hôm nay rồi. Vì các con đã học rất giỏi và rất tập trung, cô quyết định tặng cho mỗi bạn một phiếu béo ngoan của kênh mình nhé. Các con nhớ đọc lại bài thường xuyên để thành thạo hơn nữa nha. Cô rất tự hào với các con. Nếu yêu thích video này, đừng quên tặng cô một nút like và bấm đăng ký kênh để không bỏ sót bất kỳ bài học nào mới của cô nhé. Nếu ba mẹ cảm thấy những bài giảng này thực sự hữu ích, giúp bé tiến bộ và yêu thích việc học tập, cô rất mong nhận được sự hỗ trợ nhỏ qua mã QR đang hiện trên màn hình hoặc qua số tài khoản cô để ở phần mô tả phía dưới. Việc ủng hộ sẽ là động lực lớn giúp cô cải thiện chất lượng nội dung và duy trì việc ra video đều đặn. Xin chân thành cảm ơn sự đồng hành và hỗ trợ quý giá của tất cả quý phụ huynh. Hẹn gặp lại ba mẹ và các bé trong bài học tiếp theo.